Đây là bản đồ của khu vực Trường Sa này. Khi mình zoom kỹ vào này, đó, thì quý vị khán giả sẽ thấy là đây, Linh đang ở cái vị trí này. Và cái chỗ này thì chính là cái hòn đảo đây. Xa xa kia là một cái hòn đảo khác mọi người nhé. Thì nó được kết nối với nhau bằng một cây cầu ở giữa kia. Đó. Hòn đảo này rất là lớn mọi người ạ. Và nó nằm ở giữa lòng thành phố luôn. Đây là quê hương của người đàn ông này. Đó. Còn phía bên kia là bên trong thành phố đây, trung tâm thành phố. Cho quý vị khán giả cùng xem giao thông ở một thành phố của Hồ Nam đây, thành phố Trường Sa. Và ở đây Linh thấy là có những người ngủ dưới gầm cầu như thế này này. Đây, đây một khu phố tan nát, rách nát luôn. Chưa treo什么? Chưa treo什么? Tháng dấu papa. Bánh này là ở bên này người ta gọi là tháng dấu papa. Chú này chú tưởng mình là người Thái Lan. Tôi là Việt Nam人. Ta chào hảo. Ông ấy bảo là món đậu phụ thối này là một món rất là đặc trưng của Hồ Nam. Ôi rồi. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang ở trên một hòn đảo thuộc thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Và đây là một nhà ga ở trên hòn đảo này, một nhà ga tàu điện ngầm mọi người ạ. Và từ đây thì Linh sẽ di chuyển đi ra bên ngoài và có thể đến với hòn đảo nằm trên dòng sông Tương Giang ở ngay giữa lòng thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam này luôn. Đó. Rất là tiện lợi luôn. Để chúng ta di chuyển từ trung tâm thành phố đến đây thì chỉ cần đi tàu điện ngầm thôi, chỉ có 2 tệ thôi, rất là rẻ, khoảng 8.000 tiền Việt Nam. Đó, ở đây thì chúng ta sẽ thấy có những dòng người thì cũng vừa bước vượt qua Linh rồi. Bây giờ thì mình sẽ ra ngoài và đi ra chỗ hòn đảo này để khám phá xem là hòn đảo này có điều gì đặc biệt và thu hút, hấp dẫn đến những du khách hay không mọi người nhé. Để ra vào khỏi những cái chỗ như thế này, đây, chúng ta dùng những cái mã như thế này, quét một cái. Đó, thế là cửa nó mở và mình cứ thế là đi lại thôi. Nó rất là tiện lợi. Nếu mà quý vị khán giả mà biết sử dụng những cái phần mềm của Trung Quốc ấy, thì tiện lợi lắm. Bởi vì là ở đây thứ nhất là phần mềm nó đã tích hợp rất là nhiều thứ rồi. Ví dụ như là chúng ta có thể là mua sắm gần như là tất cả mọi thứ bằng những cái app thanh toán này. Và chúng ta có thể đi lại giao thông các thứ là nó đều rất là tiện lợi. Và đây, khi mà đi lên hay là đi xuống nhà ga thì chúng ta cũng sẽ có những cái thang điện như thế này để có thể là tiện trong cái việc là di chuyển. Đây rồi, trời thời tiết rất là đẹp khi mà đang có những ánh nắng dịu nhẹ giữa cái thời tiết nó hơi se lạnh một chút. Đó, vậy nên là khi mà chúng ta thấy những ánh nắng thì cảm giác nó sẽ ấm áp hơn rất là nhiều. Hòn đảo này rất là lớn mọi người ạ, và nó nằm ở giữa lòng thành phố luôn. Từ đây chúng ta có thể nhìn thấy dòng sông kìa, đó, dòng sông kìa, và xa xa ngoài kia là khu vực trung tâm của thành phố. Bây giờ thì Linh sẽ cho quý vị khán giả cùng xem cái hình ảnh của cái hòn đảo này ở trên khu vực bản đồ trước. Đó, để quý vị khán giả dễ mường tượng hơn là mình đang đứng tại vị trí nào thuộc thành phố Trường Sa mọi người nhé. Và đây là bản đồ của khu vực Trường Sa này. Khi mình zoom kỹ vào này, đó, thì quý vị khán giả sẽ thấy là đây, Linh đang ở cái vị trí này. Và cái chỗ này thì chính là cái hòn đảo đây. Có 2 hòn đảo luôn. Hòn đảo này là một ngôi làng có tên là làng Phúc Châu. Đó, nhưng mà nó là những cái ngôi làng kiểu mang tính truyền thống và nó đang được sang sửa, xây sửa lại, cho nên là nó không thuận tiện, không phù hợp để du lịch. Còn cái hòn đảo này, hòn đảo mà Linh đang có mặt tại vị trí này đây, là một hòn đảo rất là nổi bật của thành phố Trường Sa luôn. Đó, chúng ta sẽ đến cái quanh quanh ở khu vực hòn đảo này để ngắm nhìn xem là một hòn đảo ở đây thì nó sẽ như thế nào mọi người nhé. Nó rất là dài luôn đấy và cực kỳ đặc biệt luôn. Và đây là hòn đảo trong nội địa lớn nhất của Trung Quốc mọi người nhé. Đó. Đi thôi, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng di chuyển. Đó, có vẻ như là chúng ta sẽ phải mua vé đấy, bởi vì là Linh thấy có những người xếp hàng ngoài kia kìa, rất là đông luôn. Đây là một cái điểm có thể là thông tin để chúng ta hỏi những cái thông tin liên quan đến việc là mua vé đây. Đó, tourist information này. Đó, thì có thể là mua vé ở đây, đúng rồi.
Mình thấy có những cái bảng giá liên quan rồi. Vé thấp nhất là 120 tệ. Vé thấp nhất hình như là 120 tệ cho một người lớn. Đây mọi người ơi. Có những loại 80 tệ, 60 tệ. Chúng ta có thể là nhờ những cái người mà ở quầy lễ tân này người ta hướng dẫn cho, hoặc là chúng ta nếu biết cách thì cũng có thể là tự ra đây mà quét mã. Thì Linh sau khi quét mã, ở đây có 2 cái mã, thì mình quét cái mã thứ hai này mọi người nhé. Thì nó sẽ hiện lên những cái danh thắng như thế này để chúng ta có thể đến hòn đảo này và tham quan ấy. Thì cái này sẽ không mất phí, miễn phí, nhưng mà mình phải đặt trước cái thông tin, mình phải điền cái thông tin đăng ký ở đây và được đi chơi trong những cái khung giờ nào, đó là nó sẽ hiện ở đây rồi. Lúc nãy thì Linh đã đăng ký này rồi, bây giờ thì Linh sẽ đăng ký này cho quý vị khán giả xem này. Đó, thì mình chọn đây là cho người cao tuổi này, còn đây là mình trẻ này. Đó, thì đây là một cái bảng thông tin ấy để mình gọi là mình đọc người ta thông báo những cái thông tin quan trọng thôi. Đó, và đây là cái thông tin liên quan đến tên của mình này. Đó, ô thứ hai là đây là chọn sử dụng là mình là người nước ngoài thì mình sẽ sử dụng là hộ chiếu này. Đó, hộ chiếu ở đây này, Hu Chào này. Đó, còn bên trên này là tên mình, Quang Lính. Thì lúc nãy Linh đã điền rồi cho nên là nó còn lưu thông tin ở trên kia, Quang Lính ví dụ vậy. Đó, đây là hộ chiếu, đây là cái số hao mã, đây là số hộ chiếu mọi người nhé, đây là số hộ chiếu. Đó, thì mình điền thông tin hộ chiếu của mình vào, vậy là xong. Đó, ví dụ như vậy, xong rồi mình ấn vào đây, thế là nó sẽ cho mình đăng ký là được đi chơi ở trong cái khung giờ đó. Sau khi điền xong ấy thì nó còn hiện lên một cái bảng như thế này cơ, để mình chọn lựa cái phương tiện để mình có thể là đi ở trên cái đảo này. Đó, bởi vì cái đảo này như quý vị khán giả có thể xem trên bản đồ là thấy nó rất dài, cho nên là đi bộ thì cực kỳ là mỏi chân. Vậy nên là ở đây thì người ta cho lựa chọn rất là nhiều những cái phương tiện để mình có thể là thuê ấy. Đó, thì ở đây Linh thấy là có những cái xe kiểu xe khách, xe tải nhỏ hay là xe khách nhỏ, những xe điện như thế này này. Đấy, nhưng mà mình là đi một mình thôi cho nên là mình chọn cái tàu hỏa này. Đó, thì đây là có cái mức giá là 40 tệ hoặc là 45 tệ hay là 45 tệ, thì mỗi cái này nó đều có gọi là một cái gọi là lộ trình. Nó cũng có những cái lộ trình thì nó tương đương, nhưng mà có những cái ví dụ đắt hơn thì nó sẽ có thêm một cái lộ trình nào khác đó. Đấy, ví dụ như vậy. Đấy, thì bây giờ Linh chọn thôi. Linh sẽ chọn loại 40 tệ này. Đây, sau khi thanh toán xong là 40 tệ đây. Đó, thì mình sẽ được giống như là một cái vé để mình có thể là đi trên cái chuyến tàu hỏa màu hồng hồng đó, thì tiện hơn trong cái việc di chuyển xung quanh đảo. Thưa quý vị, Linh đã đặt xong như này rồi nhá. Đó, mình sẽ có một cái mã để lát nữa mình qua cái chỗ xếp hàng kia và mình quét là mình sẽ được vào trong thôi. Ở gần đây thì bên ngoài cổng ấy là cũng có những cái nơi bán hàng như này, bán nước hoặc là bán những cái đồ lưu niệm chẳng hạn. Trước khi đi tiếp thì cho quý vị khán giả cùng xem, đây là một cái gọi là hình ảnh bản đồ về cái hòn đảo này. Đó, nhìn ở đây thì nó sẽ dễ hơn là nhìn ở trên cái điện thoại. Chúng ta đang đứng ở vị trí nào nhỉ? Your location. Đây, chúng ta đang đứng ở vị trí này và cái hòn đảo này nó rất dài như thế. Đó, nó rất dài như thế với rất là nhiều những cái điểm mà tham quan, vậy nên là chắc chắn là không thể nào mà đi bộ được rồi. Đó, Linh vừa mua một cái vé là 40 tệ, nó tương đương với khoảng là cũng phải tầm 150 tiền Việt Nam mọi người. Đó, để chúng ta có thể là đi lại ở trong khu vực khuôn viên này. Đấy, ví dụ như là những cái chỗ như thế này là nó giải thích cái thông tin thôi. Ở kia, những cái chỗ như thế này trắng trắng ngoài kia thì có lẽ là những cái hòm đựng đồ. Đúng rồi, mình có thể là gửi đồ ở đây và mình đi tham quan đảo cho nó nhẹ nhàng hơn. Đấy, cũng là quét mã thôi. Ví dụ là chúng ta sẽ quét mã ở trên này này. Đây mọi người nhé, đây quý vị khán giả thấy mã không? Đó, xong rồi thì nó sẽ đây, ví dụ như thế. Xong rồi thì ô nào đấy. Đó, trước đây làm một lần rồi mà tự dưng bây giờ cũng không nhớ lắm, nhưng mà bây giờ Linh cũng không có nhu cầu để gửi đồ đâu, mình chỉ giới thiệu qua cho quý vị khán giả thôi. Có rất là nhiều chỗ như thế này đây. Đó,
Giờ chúng ta đi vào trong thôi. Còn rất nhiều điểm để chúng ta có thể ngắm cảnh. Có những người là người ta cầm những cái vé bán ở ngoài như thế này luôn này. Đó, vé kiểu vé dạo, vé trao tay kiểu thế. Bây giờ mình vào đây thôi. Đường nào thì chắc là cũng được ở đây. Qua đường nào mà đông người nhất thì mình cứ đi thôi. Phải có mã như này mọi người nhé. Mã này là mình tự quét bằng cái phần mềm WeChat. Đó. Còn nếu mà quý vị khán giả mà tự đi mà không biết thì có thể hỏi nhân viên ấy, người ta sẽ làm cho thôi. Linh đến đây vào tầm bây giờ là khoảng 4 giờ kém buổi chiều. Thời tiết rất là ấm áp. Mình cũng không rõ là mình có quét được không nữa, nhưng mà cứ test đi. OK. 是来错的，你约的是岳麓山。我是外国，听不懂啊。护照。护照 OK。phải lấy hộ chiếu mọi người ơi. 约好了可以扫脸。哎，你好，他要扫不过来怎么办？ Bây giờ thì đang nhờ bạn này, bạn nhập cái thông tin hộ chiếu. 我女朋友的扫不进来。Đấy vậy thôi. Linh cứ nghĩ là cái đó để mình quét cái, nhưng mà hóa ra cái đó là để lát nữa vào trong kia thôi, chứ không phải là để đi qua khu vực này. Đó, vào qua khu vực này thì mình đưa hộ chiếu ra, người ta nhập thông tin là vào thôi. Miễn phí thôi mọi người nhé. Đi tham quan những cái chỗ này đều miễn phí cả. Tuy nhiên là mình phải đăng ký ở trên mạng trước và mua vé nếu mà mình cảm thấy là không thể đi bộ được, vậy thôi. Vé đó là vé để mình đi lại thôi, chứ không phải là vé để vào khu cảnh điểm. Bây giờ Linh vào đây đã, xong rồi mình sẽ nói tiếp. Vào đâu nhỉ? OK. OK, xem. Hóa ra là cái ảnh chụp màn hình là không được, mà mình phải sử dụng cái phần mềm thì họ mới quét được ở cái chỗ này. Đó. Thì mình sẽ được đi lên những cái chuyến tàu như thế này đây. Đây, lên toa cuối luôn. Lên cái ghế cuối luôn. Đó, cứ thấy xe là lên thôi. Có rất là nhiều những cái tàu khác nữa đây. Cái này là mình sẽ được đi một vòng xung quanh đảo luôn mọi người ạ, và ngắm nhìn cái hòn đảo này. Chứ nếu mà đi bộ với cái chiều dài của hòn đảo như thế thì mệt lắm. Đó, lại nói thêm về cái vấn đề là đi du lịch ở Hồ Nam. Thì ngay tại Hồ Nam này có rất là nhiều những địa điểm du lịch nổi tiếng. Ví dụ như là Phượng Hoàng Cổ Trấn hay là Trương Gia Giới. Thì hai địa điểm đó là rất là nhiều những du khách Việt Nam của chúng ta là đến đó gọi là hàng ngày, hàng tháng, hàng năm đó. Và tour du lịch để đến đó thì cũng mình thấy là cũng khá là rẻ, và bay thẳng từ Hà Nội, Và nếu mà tự đi ấy, thì thực sự là rất là tốn kém. Bản thân Linh chưa đi đến hai địa điểm du lịch đó, mà mình chỉ đi mới đến thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam này thôi đã rất là tốn cái chi phí về vé tàu cũng như là những cái vé xe đi lại rồi. Và Linh có tham khảo, Linh đã tìm hiểu là nếu mà giả sử Linh tự đi từ khu vực thành phố Trường Sa này để đi đến hai địa điểm du lịch đó, đến Phượng Hoàng Cổ Trấn đi chẳng hạn, hay là đến Trương Gia Giới đi, thì cái vé để đi đến cái Trương Gia Giới thôi, tính từ đây đi thì đã là khoảng hơn 150 mấy tệ rồi, thì cộng cả hai chiều là 300 tệ. Đó, mà đó là chưa đi đến tận nơi đâu mọi người nhé, chỉ là đi đến một cái nhà ga ở gần với khu vực Phượng Hoàng Cổ Trấn đó. Và để đến đó thì chúng ta cần phải đi thêm cả taxi hoặc là những cái phương tiện xe buýt hay là xe khách chẳng hạn ấy, thì lại mất thêm tiền nữa. Vậy nên là tính sơ nó vào khoảng tầm 400 cho đến 500 tệ để Linh có thể là đi đến đó và quay trở về đây. Chỉ tính mỗi thế thôi nhé, còn chưa tính là vé vào những cái cảnh điểm hay là như nào cả. Đó, thì 400-500 tệ là coi như là khoảng 2 triệu rồi, 2 triệu. Mà đấy là tính từ cái vị trí là từ thành phố Trường Sa này đi đấy mọi người nhé. Còn nếu mà tính từ Việt Nam đi thì nó rất là tốn kém.
Đó, riêng cái tiền vé tàu và chi phí đi lại thôi thì Linh bắt đầu từ Việt Nam Linh tự đi ấy, thì đến bây giờ cộng đi cộng lại nó phải khoảng tầm 10 triệu rồi. Đó, cộng đi cộng lại là tầm 10 triệu rồi. Mà còn gần như là còn chưa được đi chơi xa chỗ nào, chỉ là đi đến những cái trung tâm của thành phố thôi. Đó, cho nên là nếu mà quý vị khán giả đi thực sự mà để tiết kiệm nhất là đi tour. Đó, đi tour thì nó sẽ tại vì đi đông người mà, cho nên là chi phí nó sẽ được giảm giá hơn, sẽ rẻ hơn. Đó, còn đi tự túc thì đương nhiên là mình vừa phải thuê khách sạn này, phải tự tìm hiểu về đường đi lối lại này, tự tìm cách là đặt xe, hay là tóm lại là rất là nhiều thứ. Đấy, cho nên là đi tự túc thì có cái hay của tự túc là mình tự do, đúng không? Mình tự do khám phá, mình thích đi đâu thì mình đi. Còn đi tour thì đi theo lộ trình, và đôi khi là đi tour do là những cái điểm đến nó khá là cách xa nhau, vậy nên là chúng ta sẽ di chuyển ở trên xe khá là nhiều chẳng hạn, thì nó cũng gây nên cái mệt mỏi. Nhưng mà tour thì đúng là phải nói là rẻ, thực sự là đi tour là rẻ đấy mọi người ạ. Linh thì có tư vấn kể cả là quý vị khán giả đi tour hay là đi tự túc thì cũng đều có thể nhắn tin cho Linh, và Linh sẽ hướng dẫn mọi người là cách di chuyển, đó, cách di chuyển hay là cách có thể là đặt phòng khách sạn, hay là cách sử dụng tiền trong WeChat, trong Alipay, những cái phần mềm thanh toán nổi bật của Trung Quốc. Đó. Còn bây giờ thì Linh đang di chuyển ở trên cái chuyến tàu này rồi, và những cái hình ảnh này là những hình ảnh đầu tiên về khu vực hòn đảo này. Đó, chúng ta sẽ thấy là những cái căn nhà, đó, những cái căn nhà đỏ đỏ này cũng rất là bắt mắt đấy. Hòn đảo nó, cái chỗ này thì trông nó kiểu hơi châu Âu một chút. Rất là đẹp luôn. Ở đây có một cái hồ nước, chắc là buổi tối thì nó sẽ bật đèn lên và trình chiếu nhạc nước đấy. Ở bên kia thì chúng ta sẽ nhìn thấy dòng sông Tương Giang và quang cảnh của thành phố Trường Sa. Đó, tài xế khi mà đi đến những cái trạm dừng như vậy là sẽ cho mọi người quyền quyết định là có xuống hay không. Nếu xuống thì xuống. Xong rồi nếu mà lát nữa mình chơi chỗ này chán rồi thì mình thấy chuyến tàu khác đi ấy, thì mình lại nhảy lên và lại tiếp tục đi vậy thôi. Cái 40 tệ này là nó đã bao gồm là cái việc di chuyển ở trong cái khuôn viên của khu vực hòn đảo rồi. Đảo xanh sạch đẹp quá. Nó như là một cái công viên ở giữa lòng thành phố ấy. Đấy, nếu mà quý vị khán giả mà thích đi bộ cũng được đây. Đó, nhiều người cũng đi bộ đây. Nhưng mà có lẽ là những người này là họ vừa xuống với cái chặng kia và họ đi bộ quanh quanh đây thôi. Chứ mà đi bộ cả đảo này thì chắc là không đi được đâu. Vào đây là để hít thở không khí trong lành. Chứ mà đi đến đây rồi là cũng chưa thấy cái ngoài những cái chỗ cây xanh, công viên, bãi cỏ như thế thì cũng chưa thấy có điều gì nó quá là ấn tượng, đặc biệt đối với Linh. Đó. Nhưng mà ấn tượng nhất thì chính là cái không khí ở trong lành, thoải mái, mát mẻ, nắng ấm. Đó. Nếu mà thích chụp hình thì cũng được, cũng rất là đẹp. Trong này có cả cửa hàng KFC luôn này. Đến một trạm dừng tiếp rồi. Linh sẽ xuống với chặng này. Mình sẽ xuống đi bộ chơi ở đây một tí đi. Đây là con đường mà chúng ta vừa đi đây. Đó. Còn ở đây thì có một cái nơi để chúng ta có thể ngắm nhìn về thành phố Trường Sa ở góc bên này. Bên này thì chúng ta sẽ thấy những cái tòa nhà rất cao và rất là đẹp mắt. Hóa ra dưới này còn có một cái con đường đi bộ như thế cơ. Đẹp quá. Kìa kìa. Đó, thành phố Trường Sa đó, của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Đây có hai bạn mỹ nữ, mấy nủy đang chụp hình ở đây cũng rất đẹp, để chúng ta có thể là chụp với cái background của thành phố. Con đường đi lại ở dưới này cũng đẹp mắt quá.
với những hàng liễu rủ à. Đó, đẹp lắm. Xa xa thì chúng ta còn thấy cả một cái cây cầu của thành phố nữa. Đó, một cây cầu bắc qua sông kìa. Đó, nhưng mà xa quá. Đẹp lắm. Bên này là chúng ta sẽ thấy một số những cái tòa nhà nổi bật của thành phố này. Đó. Hay là như là hướng dưới kia cũng như vậy, đẹp lắm. Bên này thì ngược sáng, và ở cái đoạn dưới dưới cuối cuối kia nó kiểu như là đang có cái lớp ánh sáng nó chiếu lên mặt hồ, mặt sông ấy. Trông nó mờ mờ ảo ảo, đẹp lắm. Đó, một cái thành phố của người ta này. Đó, thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam Trung Quốc. Linh lại lên trên mọi người nhé. Mình lại đi đến địa điểm khác đi. Ở trong này là nghe chim chóc là hót líu lo luôn. Đó, rất nhiều chim luôn. Và đây có những cây đào đấy mọi người ạ. Linh thấy là nó cũng nở những cái bông hoa rồi đây này. Hoa anh đào. Đến lúc nó mà nở ra thì thôi đấy, đẹp lắm ấy. Tất cả những cái cây này đều là cây hoa anh đào à. Tháng 3 đến tháng 4 đó, khi mà những cái cây này nó nở ra hết. Ôi dồi ôi, nghĩ thôi đã thấy đẹp rồi. Đang chờ để lấy một cốc nước mọi người ạ. Linh đang vào chỗ KFC lấy một cốc nước, khát nước quá. Xong rồi thì chúng ta sẽ lại cùng di chuyển mọi người nhé. Trong này thì Linh thấy rằng là họ cũng không bán gọi là bán nâng giá lên đâu. Đó, thì khi mà đi đến với những địa điểm của Trung Quốc du lịch ấy, thì rất ít khi là có cái tình trạng là chặt chém du khách mọi người nhé. Và giá thành thì là họ bán cho người địa phương như thế nào thì bán cho những cái người nước ngoài, những cái người ngoại quốc đến chơi ở đất nước họ thì gần như là vẫn như thế thôi, họ sẽ không nâng giá hay là cái gì đâu. Đó, nên là rất là yên tâm về cái việc là đi du lịch ở Trung Quốc. Đó, nhất là ở những cái địa điểm du lịch hay thành phố ấy, bởi vì là họ rất là sợ bị gọi là bị phản ánh ấy. Đó, chỉ cần một người mà bán hàng nào đó, ví dụ kể cả bán hàng rong chẳng hạn, họ mà bán láo đi, đó, bây giờ mà bị phản ánh một cái là gần như là thôi luôn đấy. Đây là một cảnh điểm 5A của Trung Quốc mọi người nhé. Cảnh điểm 5A ở Trung Quốc thì họ phân loại ra, ví dụ như là 3A, 4A hay là 5A chẳng hạn. Và 5A là cái số điểm cao nhất đấy cho một cái cảnh điểm, một cái địa điểm du lịch ở Trung Quốc. Đó, có nghĩa là được đánh giá về cao nhất. Nó sẽ dựa trên nhiều mặt để đánh giá cái mức độ xếp hạng này. Đó, rất là đẹp mắt luôn. Con đường này cũng cực kỳ đẹp luôn. Linh vừa định lên một chuyến tàu nhưng mà thấy đông người quá cho nên là thôi chấp nhận là bước đi bộ thêm một đoạn. Đây, chúng ta lại thấy một chuyến tàu rồi nhưng mà không thể nào mà lên được. Đẹp quá, đi bộ thì nó cũng có cái đẹp của nó đấy, nhưng mà chiều dài thì hơi xa, vậy nên là vẫn cứ phải là tìm xe và đi thôi. Linh vừa nhờ ba bạn nữ này chụp hình cho. Đó, chụp hình với con đường này cũng là một cái điều hết sức là đẹp luôn. Bởi vì là buổi chiều cho nên là đang có những ánh nắng nó len qua hàng cây ấy. Vậy nên là ấn tượng lắm. Ồ, hóa ra là đến đây thì nhiều người sẽ xuống xe, bởi vì là ai gần như là cũng ấn tượng với con đường này. Ở bên cạnh là hai hàng cây rất là đẹp luôn. Ở đây có một số người thì họ bán những cái đồ lưu niệm hoặc là những cái lá cờ của Trung Quốc. Mình đi bên trên thôi. Ở dưới thì mọi người chụp hình với những cái cây liễu như thế này này, cũng đẹp lắm này. Chỗ này mọi người xuống nhiều quá. Nắng đẹp ghê. Ồ, có một vài những cô gái xinh xắn này. Đấy, chụp hình ở đây.
Đoạn đường này ai cũng đi bộ thôi, xe thì nó không đi qua chỗ này được, nó phải đi qua cái hướng ở trên kia. Đó, một cái hướng ở trên kia. Lâu lắm mới thấy có 2 vị khách ngoại quốc ở trên kia. Wow, ở đây còn có một cái mùi thơm thơm nữa cơ. Không biết là mùi của cái hoa của loại cây nào. Thưa quý vị, Linh đã biết đây là mùi gì rồi. Đây là mùi của cây cam. Đó, đây là lá cam này. Bởi vì hòn đảo này có tên là đảo cam mọi người ạ. Lúc nãy thì lại quên mất, cho nên là đến đây ngửi thấy mùi và nhìn sang bên này thì mới biết là hóa ra đây là mùi của lá cây, của cây cam. Đó. Mình cũng không rõ là tại sao người ta lại đặt tên là đảo cam nữa. Có lẽ là đây ngày xưa những người sinh sống trên hòn đảo này thì họ trồng cây đó là chính. Vậy nên là đã đặt tên cho cái hòn đảo này là như vậy. Trong này cũng có những cái cảnh điểm, cũng có những cái nơi chụp hình khá là đẹp mắt đây. Ở đây là tập trung đông người hơn bình thường đây. Và họ đang đứng tại đây để chụp hình với một biểu tượng. Thực sự là một biểu tượng của thành phố này cũng như là của tỉnh Hồ Nam luôn. Đây là quê hương của người đàn ông này. Đó. Đó chính là đây, Chủ tịch Mao Trạch Đông hồi trẻ. Đó, một bức tượng điêu khắc rất là lớn. Đông chưa? Đây chính là cái biểu tượng gọi là biểu tượng du lịch mà thu hút nhiều người nhất ở trên cái hòn đảo này. Họ dừng tại đây để xếp hàng chụp hình luôn. Đông lắm. Không có chỗ mà đứng mà chen vào mà chụp luôn đấy mọi người ạ. Các cô gái xinh xắn luôn. Đó. Ai cũng đua nhau chụp hình với bức tượng này. Từ những người trẻ cho đến những người già. Đây có một cặp đôi rất là xinh xắn đây. Đó. Ước gì gặp một người Việt Nam thôi. Thật là khó. Đó, đây cũng là một cô gái rất là xinh xắn này. Đó. Cũng đẹp đấy chứ. Đó, biết chụp thì cũng rất là đẹp luôn. Khá là đẹp mắt. Nhiều bạn trẻ lắm. Cứ nghĩ là phải người lớn tuổi thì họ mới thích chụp với những cái công trình biểu tượng lịch sử như thế này. Nhưng mà những người trẻ là họ cũng thích thú lắm khi mà đến đây và họ đứng chụp hình. Trong này là vườn cam đấy mọi người. Đó. Tiếc có quả cam nào.
Rất là nhiều vườn cam đấy, bảo sao là người ta đặt tên là đảo cam. Bước thêm một đoạn đường nữa thì có một cái khuôn viên như thế này. Ở đây là gần như là cái mũi nhọn của cái khu vực hòn đảo ấy. Đó, cái đoạn mũi nhọn nhất, và nhìn ra cái hướng cũng là hướng của những cái cây cầu bắc ngang qua hai bên của thành phố thôi. Đó, và đây là sông Tương mọi người nhé. Sông Tương, hay gọi là sông Tương Giang. Đó. Ngày xưa thì Chủ tịch Mao đến đây và có ăn cam, rất là thích ăn cam ở đây. Vậy nên là nó mới có một cái biểu tượng như thế này ngay tại hòn đảo này. Đó. Đây có một bạn mặc trang phục kiểu ngày xưa ấy, đẹp lắm. Đây, hình ảnh của Chủ tịch Mao Trạch Đông hồi trẻ từ phía xa.多少钱啊？这是25，帅哥，这我们这里的特这是25啊。沙盘橘，这个是沃柑，两个都是这个是什么？哦，橘子啊，沃柑，沃柑。这是橘子对啊，啊，多少？也是25， 25đều là 25 tệ mọi người ạ. 两个都是纯甜的，但是这个的水分会更多。 đều là trồng ở đây 两 cả. 个的话就是可以优惠5元，就是45两。 Đều là 25 tệ. Của chứ cơ. 要这 Ok. 个啊， Mình lấy một cái đây, một cái túi cam như thế này, một cái giỏ cam như thế này. Đây là quýt chứ. Đó. Đều là trồng ở trên hòn đảo này. 25 tệ thì khoảng tầm 100.000. 100.000. Mình cũng muốn trải nghiệm là ăn cam ở đây để xem là nó có cái gì nó khác biệt không. 2个人吃粉，他又跑一趟，他饭还没来。谢谢. 好的，谢谢. 走 Ok. 走啊。 谢谢. Linh mua quýt để cho nó tiện trong cái việc là mình ăn. Đó, cam thì bây giờ không có dao để bổ. Tất cả thì nó đều là trồng ở trên này thôi. Nhìn cái quả của nó là cũng đẹp mắt lắm. Nó vàng ướp đẹp. Đó. Đây. Đều trồng ở trên đảo này mọi người ạ. Chắc là nó sẽ cũng xanh sạch đẹp, không dùng hóa chất đâu. Đúng là ngọt thật. Ngon ngọt luôn. Một cái túi như này cũng nhiều phết đấy chứ. Nhưng mà trên này chắc chắn là bán đắt hơn bên ngoài rồi. Chẳng qua là mình đến đây thì mình muốn mua để mình thử thôi. Ngon thật đấy. Ngon thật đấy mọi người ạ. Ngon và thơm lắm. Wow. Ở cái chỗ này thì là cái nổi tiếng nhất chính là cái bức tượng đó rồi. Còn những cái cảnh điểm khác là những cái cảnh điểm mà nói chung ở đây thì đều là do nhân tạo thôi. Linh nghĩ thế, đều là do nhân tạo thôi. Hòn đảo thì để mà nó được trở nên gọn gàng, ngăn nắp, sạch sẽ như này thì chắc chắn là do tác động của con người rồi. Và mặc dù là nhân tạo nhưng mà mình thấy là những cái hàng cây ở đây thì nó được thiết kế, nó được trồng, được xen kẽ với nhau đẹp lắm. Nói chung là rất đẹp để mà mình có thể đến đây và chơi. Thì với một cái chi phí là 40 tệ cho cái việc đi xe thì đó, rất là xứng đáng đúng không ạ? Nếu mà quý vị khán giả còn đến với Trường Sa đi du lịch tự túc chẳng hạn, hay thì mọi người hãy đến đây chơi. Ngon. Ăn mãi cái túi này còn không hết đây. Bảo là ăn hết đi để đỡ phải xách đi xách lại. Nhưng mà nó nhiều quả lắm. Nhiều quả nhỏ nhỏ thôi nhưng mà ăn mãi không hết luôn. Lại tiếp tục được di chuyển rồi mọi người ơi. Chúng ta sẽ đi thêm một vài những cái góc nhìn khác nữa. Một đoàn tàu như vậy là có 3-4 toa gì đó. Chật kín người luôn. Đảo này là dành hết cho việc du lịch rồi. Ngoài ra thì có một cái hòn đảo
Nó có tên là làng Phúc Châu. Nó cũng gần gần với hòn đảo này thôi. Nhưng mà làng đó thì mình chắc là người nước ngoài như mình vào thì không vào được đâu. Đẹp quá. Đẹp quá, đẹp quá. Đó, rất là đông người này. Đó. Thế là mình đã đi đến cái cây cầu mà lúc nãy xa xa, đứng từ xa có thể nhìn thấy này. Đó, bây giờ đang đi qua dưới cây cầu rồi. Cây cầu này thì nó cũng có cái tên là cầu đảo Cam luôn, cùng tên với hòn đảo này. Hóa ra là có một cái đường để lên cầu ở đây, lúc nãy không để ý. Đó, chúng ta có thể bước lên theo cái cầu thang kia và lên trên cầu. Đến cầu này là ai cũng xuống rồi, vậy nên là mình cũng xuống thôi. Bây giờ là chúng ta sẽ bước lên trên cầu nhé, để ngắm nhìn quang cảnh hòn đảo từ trên cao, cũng như là ngắm nhìn thành phố luôn. Cũng rất là nhiều người lên đây để ngắm cảnh. Đây là một cây cầu bắc qua hòn đảo này. Còn phía bên kia là bên trong thành phố đây, trung tâm thành phố. Đó. Cái tòa nhà IFS kia kìa, là có thể nói là ở trung tâm thành phố luôn. Cho nên là mình nhìn là mình rất là dễ nhận diện. Đó, lúc nãy thì chúng ta đã đi dưới những con đường như thế này đây. Linh bước như vậy là ngược đường, bởi vì là Linh ở phía bên trong trung tâm thành phố cơ. Còn khi mà chúng ta bước ra đây là sẽ đến những cái quận khác của thành phố Trường Sa này. Và ở bên này còn có một cái khu thắng cảnh nữa, gọi là khu thắng cảnh núi Yue Lu. Đó, thì nó là chỗ kia kìa. Và ở bên này thì có những cái trường đại học nổi tiếng của Trường Sa cũng như là của Trung Quốc. Ở bên này có Đại học Trung Nam thì phải, và Đại học Trường Sa thì nó đều ở bên này cả. Đó. Thì thôi thì đằng nào cũng ở trên cầu rồi, thì chúng ta sẽ đi bộ sang bên kia để ngắm nhìn thêm cả những cái công trình ở bên này nữa mọi người nhé. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy là có rất là nhiều những cái tòa chung cư. Kia là cả một dãy toàn là chung cư thôi. Chung cư rất nhiều luôn. Bên này thì sẽ không phát triển được như là ở bên kia. Bên này thì đương nhiên là phát triển hơn. Đó. Bên này mới là trung tâm. Toàn là nhà cao tầng, toàn là những cái tòa nhà cao chọc trời thôi. Đi ra đến giữa cầu ấy, khi mà nhìn vào cái hòn đảo này thì thấy nó trở nên đẹp hơn rất là nhiều. Đó, với những hàng cây, và xa xa kia là một cái hòn đảo khác mọi người nhé. Thì nó được kết nối với nhau bằng một cây cầu ở giữa kia. Đó, kết nối với nhau bằng một cây cầu ở giữa kia. Và ở trên đó thì chưa phát triển, và nó có một ngôi làng tên là làng Phúc Châu. Đó. Còn đây là đảo Cam. Ui lạnh quá. Đảo này thì nó dài lắm, nó dài tận dưới kia kìa. Lúc nãy mình đã đi trên những cái chuyến tàu ấy. Đó, nó dài tận dưới kia cơ. Rất xa luôn. Thưa quý vị, là Linh phải nghĩ lại thôi. Và mình đang bước về cái hướng trung tâm của thành phố. Bởi vì là nếu mà bây giờ đi đến cái khu núi đó thì cũng không được vào nữa đâu. Bây giờ chuẩn bị trời tối rồi. Bây giờ chúng ta đi bộ về hướng trung tâm thành phố. Ở cái vị trí này ấy, là chúng ta có thể đi tàu điện ngầm luôn mọi người ơi. Ở bên dưới này này. Đó. Trong hòn đảo là có một cái nhà ga tàu điện ngầm. Lúc này thì Linh cũng đi từ trong trung tâm đến đây bằng tàu điện ngầm mà. Đó, chẳng qua là bây giờ Linh lên đây là để Linh đi bộ trên cầu, ngắm nhìn quang cảnh xung quanh thôi. Ở đây là cũng có cái dịch vụ là đi trên những cái chiếc tàu thuyền như này đây, để có thể là ngắm nhìn quang cảnh của thành phố này. Đi một hồi thì đến bên này cầu mọi người ơi. Đây cho quý vị khán giả cùng xem giao thông ở một thành phố của Hồ Nam đây, thành phố Trường Sa. Rất là nhiều xe đang phải dừng chỗ này, không biết là có hiện tượng đang dừng đèn đỏ hay là tắc đường gì không. Đó, có nhiều làn như thế luôn.
Ở trong này là 4 làn, ngoài ra còn cả hai bên cạnh này nữa mọi người ơi. Đấy. Rất nhiều luôn. Xem nào có tất cả mấy làn nào. Ở đây là 4 mọi người nhá. Đây là 4 làn. Trong này lại là 4 làn nữa. Kia lại là 2 làn ô tô nữa và 1 làn cho xe 2 bánh nữa. Ngoài ra thì bên trong này có 2 làn dành cho xe đạp và xe máy nữa. Đó, xe 2 bánh. Đường rất rộng. Linh thì đang ở trên cầu, vẫn chưa xuống. Càng về tối là trời càng lạnh hơn rồi. Mình xuống dưới nhá. Còn đây là bên dưới của chân cầu này. Đó, khi mà xuống dưới thì chúng ta có thể là lấy những cái xe này để chúng ta đi luôn. Và ở đây Linh thấy là có những người ngủ dưới gầm cầu như thế này này. Đây. Đó. Hay là có những cái ô khác cũng như vậy. Và những người này chắc là những người làm những cái công việc ví dụ như là quét dọn rác này hay là ship hàng chẳng hạn. Thì Linh thấy có những cái chiếc xe ba gác như thế này. Đó, và có thể là họ sẽ sinh sống luôn ở dưới gầm cầu cũng nên. Bởi vì mình thấy cũng có nhiều những cái đồ đạc liên quan đến nấu nướng hay là quần áo thì treo ở kia lắm. Đó. Đấy, hầu hết là người già thôi. Có thể là những người này là những người vô gia cư và không có đấy, chỗ ăn, chỗ ở ấy. Cho nên là họ ở gầm cầu luôn. Đó. Cũng trông cũng gọn gàng phết đấy. Bây giờ xuống dưới thôi. Xe cộ thì nhiều lắm. Nó còn đổ lung tung hết đây. Đấy, họ nằm, họ ngủ ở dưới chân cầu luôn. Còn những cái xe này chắc là những cái xe giao hàng đấy. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy một cái này là cái nhà vệ sinh công cộng luôn này. Nó ở dưới gầm cầu cho nên là nó dễ dàng, nó tiện lợi như thế đấy. Đấy, nếu mà xuống dưới cầu hết pin thì cũng có thể là đấy, quét mã và lấy xăng. Đấy. Bây giờ thì chúng ta đi thôi. Mình sẽ tìm một chiếc xe máy cơ. Mình không muốn đi xe đạp. Một chiếc xe máy để đi về khách sạn đã. Đúng là một cái lối xuống tàu điện ngầm. Họ đang chở thang máy để xuống này. Hoặc là mình có thể đi bằng cầu thang điện chẳng hạn. Một cái làn dành cho xe hai bánh đây. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vào một khu phố. Nhưng mà khu phố này nó lại được thiết kế ở bên dưới cái tòa nhà cao tầng như thế này. Đó. Và khi mà tìm mãi thì Linh cũng mới biết rõ là cái đường vào. Không ngờ là nó lại ở trong một cái nơi như thế này. Một khu phố khá là nổi bật với những người trẻ của Trung Quốc. Không rõ là có phải mua vé gì không. Chắc là không đâu. Nó có tên là Yongyuan Street này. Đó, Yongyuan Street. Xem. Đây, một khu phố tan nát, rách nát luôn. Nhưng mà nó lại được xây dựng ở dưới tòa nhà cao tầng. Đó, cái phong cách của cái khu phố này nó là như vậy đây. Phố đi bộ mọi người nhé. Ở những cái chỗ như thế này là người ta còn có hẳn một cái máy ảnh để người ta làm cái dịch vụ chụp ảnh luôn. Ở đây là hình như là nó có rất là nhiều tầng. Chúng ta có thể lên trên giống như những người này này. Đó. Đi chơi ở những nơi thiết kế đẹp chán rồi thì bây giờ là vào cái nơi gọi là trông tan nát như thế này. Ở trên này có cái quán ăn gì đó khá là đông khách.
Cái khu phố này là khu phố của thập niên 1980. Đó, người ta xây dựng dựa trên cái thời gian niên đại đó, những cái năm đó. Kể ra là có những khu như thế này cũng hay. Đây cũng sẽ có những cái món ăn đặc trưng, món ăn, những cái món đồ uống. Đây, hôm nay là Linh quyết định sẽ ăn món này đây. 刚刚出锅的，扫码拿就行了。刚刚出锅的， Sáu mã.多少啊, là phải 10块钱一份。 10 khoai. Một cái như này là 10 tệ mọi người ạ. 10 khoai. 我是外国。 你是外国人啊？我是外国人。 那可以啊，你是外国人，你都按。你是哪个国家？我是越南人。越南的，这个的话也听得懂啊。听得懂一点点。你来了多久了？到我们中国？我在15天。15天。那您是学的这个中国话还是？我是本身就会讲一些。旅游啊. 旅游。 不是学生. Kể gì à? Cô ấy hỏi Linh là ở Việt Nam thì sang đây là du học hay là như thế nào, nhưng mà không phải, đó Linh bảo Linh đi du lịch. 好，谢谢。这叫什么？随便拿一份。这叫什么？这叫糖油粑粑。 Tháng dấu papa. Bánh này là ở bên này người ta gọi là tháng dấu papa. Thì Linh thấy là nó cũng giống kiểu như là cái bánh rán giòn của mình ấy. Đó, ở bên lụa mì. Đó, rất là xe là bà. Bây giờ mình ăn thử nha. Linh nghĩ rằng là ở bên ngoài này ấy, là nó là thì đây cũng là bột gạo thôi, và bên trong thì chắc là nó rỗng, và có lẽ là nó ăn nó sẽ hơi ngọt một chút. Đấy, cô này cô giúp Linh lấy. Đó. Nó giống cái bánh rán của bên mình đấy. Đó, nhưng mà cái này là nó bên trong nó không có nhân gì cả, và tên là tháng dấu papa. 10 tệ cho 5 cái. Ngon. Đây là vịt mọi người. Đều là vịt cả. Wow, bất ngờ quá. Có một cái cáp treo, một tuyến cáp treo ở trong cái tòa nhà này luôn. Rất là bất ngờ luôn, giật cả mình. Kìa, đó. Tự dưng là thấy mọi người đứng ở đây xong rồi ngửa đầu lên là mình cũng tò mò. Một cái tuyến cáp treo vẫn có người ngồi trên mọi người nhá, chứ không phải là kiểu như là chỉ làm mô hình đâu, mà có người ngồi trên đàng hoàng. Có mấy người thôi, hình như 3-4 người gì đó. Bây giờ chúng ta tiếp tục lên trên tầng mọi người ơi, để lên xem là ở trên đó thì có gì hay và thú vị hơn không. Wow, trên này nó còn khá là rộng luôn. Ở bên này là những cái quán ăn cơm gì đó. Chúng ta đi theo lối này, lối cầu thang này để lên trên. Không nghĩ được là bên trong nó lại có thể rộng như thế luôn. Đó. Đây, cái tuyến cáp treo ngay trên đầu mình rồi. Thưa quý vị, lên cao hơn một chút thì chúng ta nhìn được một cái đoạn đường trong cái khu phố này trông rất là hay. Mặc dù Linh nghĩ rằng là cả cái khu phố này thì nó không thể nào mà lớn như những cái khu phố đi bộ khác được, nhưng mà cái cách thiết kế của nó thực sự là rất là ấn tượng, và chắc chắn là phải rất là biết cách tìm hiểu về những cái địa điểm du lịch thì mới có thể là đi đến chỗ này thôi. Đó, cái này là phải đi tự túc thì mới có thể nhìn thấy được. Đó, khu phố này có tên là Dũng Nhoén Chia mọi người ạ. Lúc nãy thì có người ngồi nhưng mà bây giờ thì người ta xuống rồi.
Đó, nó vẫn di chuyển nhé mọi người nhé, vẫn đang di chuyển đây. Đó. Ở trong này là người ta vẫn chơi những trò chơi như thế này đây. Đây là những chiếc bánh cá. Đây là những chiếc bánh cá mọi người ạ. Tiếp tới chúng ta sẽ ăn món đậu phụ thối mọi người nhé. Đi phân à? Xéo à? 10 块钱. Có loại lớn và loại bé. Đó, loại bé là 10 tệ. Đó, chúng ta cùng xem người đàn ông này chế biến cái món đậu phụ thối Hồ Nam nhá. Món đậu phụ thối này là một món rất là đặc trưng của Hồ Nam. Và theo như Linh tìm hiểu thì là nguồn gốc xuất xứ của món này ấy, là nó ở An Huy, một tỉnh khác. Nhưng mà để mà trở nên phổ biến như hiện tại thì là nó xuất phát từ Hồ Nam mọi người ạ. Đó, nhờ Hồ Nam mà nó trở nên nổi tiếng hơn. Và trước đây khi mà Linh có hai người bạn Trung Quốc ấy, thì người ta cũng bảo là đến Hồ Nam thì nhớ là ăn cái món này. Bởi vì nó sẽ có những cái hương vị nó đặc biệt hơn. Đó. Linh gọi cái món bát nhỏ thôi thì là 10 tệ. Rồi, 10 tệ mọi người. Đó. 微信收款10元。泰国的朋友在直播吗？泰国的朋友。我是外国。泰国。泰国啊。泰南。您是泰国吗？不是。Chú này chú tưởng mình là người Thái Lan. 我是越南人。越南。欢迎越南的朋友。大家好。大家好。Ông ấy bảo là 越友谊万岁。谢谢. Đó, ông ấy bảo là chào mừng người bạn Việt Nam. Đó. Linh khi mà đến đây đi trên những con đường ở đây thì thấy người ta bán cái món đậu phụ này nhiều. Và cái gia vị ở đây thì có tỏi này, có ớt này. Và khả năng cao là nó sẽ cay hơn những cái vùng khác đấy. 这是灵魂汤料，微辣还是正常辣？一点点。那就微辣。微辣. Chú hỏi Linh là có ăn rất cay hay là cay bình thường, thì Linh bảo là một chút thôi. Đó, người ta sẽ ngâm vào đây. Đó. Đậu phụ thối này là ngày xưa có một cái câu chuyện là có một người đàn ông ở An Huy. Thế là ông ấy trong một cái lần là để đậu phụ qua đêm, xong để qua đêm và bị lên men. Thế là người này tiếc, người này lại lấy xuống cho trao với cả dầu nóng như thế này. Đó, về sau lại thành một cái món ăn nó đặc trưng và dần dần nó phổ biến lên. Ok, xe. Đó. Đây, trông có vẻ ngon đấy mọi người ơi. Lâu lắm rồi là mới ăn đậu phụ thối. Và hy vọng là nó thối hơn những chỗ khác. Ăn thối nó mới ngon. Cái thể loại cái món này nó là như vậy mọi người ạ. Chứ còn mà không thối thì ăn nó cũng bình thường lắm. Cái này nó cay nồng, thơm cay mà cũng chua. Ăn ngon lắm, không thối lắm đâu. Mình mong muốn là nó thối hơn nhưng mà nó thực sự là nó không thối lắm đâu. Wow. Cái món ăn này là món ăn mà nhất định khi mà đến với Trung Quốc, chứ đừng nói đến là Hồ Nam thì mới ăn. Đó, quý vị khán giả nếu có đến Trung Quốc thì nhất định phải ăn món này mọi người nhá. Và đặc biệt là đến Hồ Nam thì càng phải ăn. Đó, món đặc trưng của người ta đấy. Ở bên cạnh đậu phụ thối thì có một cái quán đồ uống. Và lúc nãy Linh thấy nhiều người cũng mua cái món này. Mình ăn xong cái đấy rồi thì mình phải mua nước thôi. Ở đây có mấy loại nước cơ. Đây là gì? Và đây là gì? Đây thì giống nước dừa. Nhưng mà không phải đâu. Cái này không phải dừa đâu. Đây là thấy có gạo ở trong thì chắc là cũng là kiểu nước lên men. Hay là đây cũng thế đây. Mình đoán là kiểu lên men đấy. Đó, những cái bát老板，我要一份。要原味的还是桂花的？原味的还是桂花？
啊，在这里我听不懂。就是要这个还是有花的？啊还是要这种？啊，这种，这种这种，好这种，多少了吧？10块。 10块。然后，这叫什么？哎，就这样，直接吃。啊，这就是纯的，纯。哎，就是原汁原味的，啊就是没有添加任何的，这个好吃，这种纯的。 ，OK， 啊，我听不懂。谢谢。啊，这个，哦，汽水，这那是酸梅汤，这个叫什么？ 酸梅汤， Xoăn mì thang. 对， Có 2 loại nước nhưng mà bây giờ mình đang nghĩ là mình không biết là nên uống nước nào. Chắc là uống nước này đi cho nó lạ. À, ý cung 20。 20. Tổng cộng là 20 tệ. Cái này là cơm rượu là chắc chắn rồi. Nhìn đã thấy là đây như kiểu là gạo nếp người ta lên men ấy mọi người. Xong rồi có thêm một chút hoa như thế này nữa. Hoa này cũng không biết là hoa gì nữa. Ôi rồi, đậm mùi rượu luôn, đậm cái hương vị rượu luôn. Ăn xong bát này khéo say rượu luôn. Cái cơm này nhá, nó vừa hơi lạnh lạnh một chút. Gạo này thì mềm, đó, gạo này thì mềm và có mùi rượu. Đúng là cơm lên men. Wow. Thử nốt xem nước này nước gì. Sợ là không uống được quá. Nếu mà uống cái loại nước trắng trắng thì chắc là dễ uống hơn. Cũng là rượu rồi. Cũng là rượu mọi người ạ. Nhưng mà nó nhẹ thôi. Không biết là rượu gì nữa. Nó hơi có vị nho. Cũng ngon. Tự dưng lại hôm nay lại uống rượu. Uống thêm một tí nữa là mặt đỏ hết. Lạnh quá cho nên là có những cái nơi như này là ấm cúng hẳn. Vâng thưa quý vị, trong tập này thì Linh đã đưa quý vị khán giả chúng ta cùng đến với hòn đảo nội địa lớn nhất của Trung Quốc, có tên là đảo Cam tại thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Sau đó thì chúng ta đã cùng đến với khu phố đi bộ Yuan Yuan Chia. Đó, một khu phố đi bộ mà với cách thiết kế, cách xây dựng của nó khá là lạ mắt với phong cách thập niên 1980. Đó. Trong những ngày tới thì Linh sẽ còn quay thêm những cái nội dung khác để chia sẻ đến quý vị khán giả về thành phố này cũng như là về những cái cảnh điểm của Hồ Nam. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.